Nhà mình, hai từ ấy sao thương quá đội ha. Là nơi mình lớn lên nè, là nơi mình nhớ về, là nơi mình luôn được chào đón, và là nơi quay về ha. Minh Linh của mình thì bảo con nhớ ngoại và nhớ Đà Nẵng, làm mình càng thêm nhớ thêm. Và trời lạnh thì càng nhớ. Tết thì về nhà thôi, về nhà để nhận tình thương và trao đi tình thương. Mọi âu lo cũng xin gác lại ha, và niềm vui xin nhân đôi nè. Tết là thời điểm báo hiệu một năm kết thúc ha. Dẫu trong 12 tháng vừa qua chúng ta có thể trải qua những điều chưa tốt đẹp, thì chúng ta vẫn luôn mong có Tết sum vầy và hạnh phúc. Bởi vì Tết là thời điểm kết thúc mọi điều không vui và mở ra cho chúng ta những hy vọng về một điều tốt đẹp trong tương lai, đúng không nè? Chúng ta không thể thay đổi được mọi điều, nhưng suy nghĩ tích cực hay tiêu cực thì luôn có thể thay đổi bởi chính chúng ta mà ha. Mỗi ngày chúng ta đều cố gắng nhiều hơn ngày hôm qua, thì chúng ta có thể hy vọng những khởi đầu mới sẽ tốt đẹp hơn trong năm mới, đúng không? Đà Nẵng là quê hương của mình, là nơi mình sinh ra và lớn lên, nên mỗi góc phố hay mỗi quán ăn đều thật là gần gũi với mình luôn. Ở những quán ăn này hay trong mỗi món ăn đều có những kỷ niệm gắn liền với tuổi thơ của mình nè. Bún chả cá Đà Nẵng là một trong những món ăn rất là nổi tiếng, được du khách và người dân địa phương yêu thích ha. Họ luôn muốn thưởng thức món ăn này và mình cũng như vậy. Có rất là nhiều nơi bán và có rất là nhiều quán nấu ngon. Người ta hay nói món ăn ngon là do nó có vị của kỷ niệm, đúng không? Có lẽ vì lý do này mà với mình, quán bún chả cá này luôn có một tô bún chả cá ngon nhất. Mình nhớ lúc mình còn 6-7 tuổi á, niềm vui lớn nhất của mình trong mỗi buổi sáng là được mẹ của mình thưởng cho một tô bún chả cá đây. Nó được làm từ một loại nước dùng thơm ngon, đậm đà và không tanh ha. Món ăn này còn có thơm nè, bí đỏ và một số loại gia vị làm tăng hương vị cho món ăn. Bún chả cá ngon nhất là nước dùng, được ninh từ xương và đầu cá. Cá nhồng và cá thu là những lựa chọn phổ biến khi làm chả cá ha. Nước dùng ngọt vị tự nhiên, và vị đặc trưng của nó đã tạo nên sức hấp dẫn cho quán bún cá ở đây. Nước dùng chính là bí quyết giúp quán có khả năng giữ chân thực khách nữa. Nước dùng đậm đà, vừa miệng, có hương vị đặc biệt, và nó là sự hòa quyện của các hương vị béo, ngọt, mặn, cay. Tô bún thì bốc khói, tỏa hương, ăn cùng với các loại rau xanh tươi và ngon, thật là hấp dẫn. Những ký ức về món ăn này luôn là ký ức tuổi thơ thật đẹp của mình đó. Bên cạnh danh xưng thành phố đáng sống nhất Việt Nam, nhiều người hay nói vậy, thì Đà Nẵng còn được xem là một điểm du lịch nổi tiếng bậc nhất của Việt Nam ha. Nơi đây không chỉ có non nước hữu tình nè, cảnh vật phong phú mà nổi tiếng bởi con người thân thiện, hòa đồng và mến khách. Công nhận nha. Không chỉ thế, Đà Nẵng còn được mệnh danh là thiên đường ẩm thực, được nhiều người yêu thích nữa. Và chợ hàng tại Đà Nẵng chính là hiện thân của nền ẩm thực ấy ha. Tại chợ hàng ha, được bày bán rất nhiều món đồ đặc sản nè, phù hợp để bạn mua về làm quà. Nổi bật nhất của khu chợ chính là những món đặc sản khô, nhất là thủy hải sản tươi vô cùng nổi tiếng với bò khô, mực một nắng, cá một nắng nha. Hoặc bạn có thể tham khảo một số món mắm đặc sản của Đà Nẵng, rất là ngon và hấp dẫn ha. Rời chợ hàng ha, gia đình của mình đi dọc theo con đường Trần Phú nè, một con đường vừa thơ mộng lại vừa náo nhiệt, và ngắm nhìn những gánh hàng hoa xinh đẹp ha, ngắm nhìn những dòng người tấp nập đi lại, những góc phố ngày ấy thật rộng thật to với mình. Mình nhớ những chủ nhật cùng gia đình đi lễ ở nhà thờ Chánh Tòa nè. Mình nhớ những quán xá nhộn nhịp hai bên đường, mà với mình lúc ấy chúng thật là sang trọng, không dễ gì bước vào. Mình nhớ những món ăn ngon được bán tại các quán trên con đường này nè. Bánh cuốn Tiến Hưng, một món ngon mà mình ngày ấy luôn ao ước được ăn ha. Tất cả đều thật thân thuộc, nhưng cũng có chút xa lạ khi nó khoác lên mình một dáng vẻ mới của sự hội nhập ha. Với thật nhiều bảng hiệu có chữ tiếng Hàn, tiếng Trung, với thật nhiều du khách nước ngoài.
Mì xíu ha, vốn là một món ăn truyền thống của người Quảng Đông. Tuy nhiên nó du nhập vào Việt Nam từ rất là lâu ha. Và tại Đà Nẵng, món mì xíu này rất là nổi tiếng và nó được xem như là một món đặc sản không thể bỏ qua khi đến Đà Nẵng nè. Mình sinh ra và lớn lên tại Đà Nẵng nên những quán ăn mà mình và gia đình đến ăn đều là những quán ăn thật lâu đời tại đây đó. Mì xíu ở quán ăn này có nước dùng ngon nè, có vị ngọt thanh, thịt xíu thì được tẩm ướp gia vị riêng biệt, tạo nên hương vị đặc biệt. Thịt xíu béo và thơm, không khô, sợi mì dai vừa phải, các loại nước tương ăn kèm thật là đặc trưng luôn. Mì xíu khô hay mì xíu nước đều thật ngon. Một tô đặc biệt có giá khoảng 60.000 ha, với mì và nhân thật là đầy đặn luôn. Ăn kèm chén súp hoành thánh và rau ăn kèm có giá, có xà lách tươi ngon nữa nè. Mì đã được trộn nước dùng trước, ăn rất là đậm vị luôn. Thịt xíu thì ngon thật ngon. Hoành thánh thì quả thật rất là tuyệt. Vỏ bột không dày nhưng thịt béo ngon và hương vị rất là đậm đà. Cả gia đình mình ai cũng tấm tắc khen ngon hết. Và mỗi lần về Đà Nẵng là mình lại ăn ở quán này nè. Về Đà Nẵng ha, nhất là vào dịp Tết thì mình cũng không quên một món ngon ngon của tuổi thơ, đó chính là bánh thuẫn. Loại bánh mà lúc nhỏ chỉ vào dịp Tết chúng mình mới được ăn. Một loại bánh mà trong ký ức tuổi thơ của mình, nó là loại bánh ngon nhất mà mình từng ăn luôn. Bánh thuẫn là một món bánh đặc sản của người dân xứ Quảng, là loại bánh không thể thiếu trong ngày Tết ha, dùng để cúng ông bà, tổ tiên cũng như là mời khách. Bột được làm từ củ bình tinh hoặc từ bột nếp hoặc bột gạo trộn với bột nếp nha. Trứng vịt nè, bột cho vào một cái chậu thật to luôn, đánh lên cho thật nhuyễn, đánh mạnh từ dưới lên trên, từ trong ra ngoài, đánh càng nhiều càng mạnh tay cho nổi bọt, thì lúc đó độ bánh nó mới ngon. Khi than đã đỏ ha, đặt khuôn đã thoa, chút dầu phụng vào bên trong các ô, đợi khuôn nóng thì múc bột đổ đầy vào các ô, rồi đậy kín nè, đặt lên trên lò than và cho than nóng lên trên nắp nồi nữa. Vài phút sau thì bột nở cao gấp đôi khuôn luôn, chuyển sang màu vàng là bánh đã chín rồi, thơm lừng luôn. Dùng đũa nhọn lấy bánh ra thật là nhanh, đặt bánh lên nông ra và để trên bếp cho còn ăn bị nóng, phải cho bánh giòn nha, để được lâu đó mà. Mình nhớ hoài về những ký ức làm cái bánh thuận này luôn. Đặc trưng của bánh thuận là có vị mát của bột bình tinh nè, vị thanh ngọt dịu của đường nè, và mùi thơm bánh cứ thoang thoảng khi miếng bánh tan chảy nơi đầu lưỡi, ăn nó hoài mà không có ngán ha. Về Đà Nẵng này thì mình cũng không quên ghé qua chợ cá đầu mối Thọ Quang ha. Chợ cá luôn rộn ràng ha. Các loại hải sản cũng từ khắp nơi đổ về nơi đây để buôn bán và nhộn nhịp cả một khu chợ luôn. Bạn có thể tìm thấy nhiều loại hải sản tươi ngon cùng với không khí tấp nập rộn ràng ở đây nha. Mình là tràn ngập sắc xuân luôn rồi nè. Người ta đi thưởng lãm hoa rất là nhiều nha. Và mình cũng rộn ràng theo cái không khí ở đây luôn. Sáng sớm ha,
gia đình của mình bắt đầu chuyến đi về quê Huế, Quảng Trị nè. Có những khoảnh khắc mình chỉ ước gì mình không vướng bận để được là trẻ nhỏ như ngày nào. Nhưng nói chung là tiếc ha, làm gì có điều đó. Mình đang là một người phụ nữ trung niên chỉ theo dòng ký ức mà trở về xưa cũ và thèm được vô tư lự mà thôi. Tết thì đến rồi, mình lại càng thấy lòng trùng xuống, mình lại càng nhớ mong tha thiết những kỷ niệm ngày xưa. Mình như trở về lại ngôi nhà gỗ ở thôn quê ngày ấy. Nơi đó chẳng có mâm cao cổ đầy, chẳng có của ngon vật lạ, nhưng lại chứa đựng những ngày Tết sum họp ấm áp cùng bà nè, cùng gia đình. Ghé Huế ăn sáng nha, không thể nào không ăn bún bò Huế được ha, món ngon nổi tiếng của vùng đất này mà. Hương vị bún bò Huế tất nhiên rồi, chỉ riêng biệt Huế mới có. Huế mà sao tìm thấy ở mảnh đất nào khác nữa, đúng không? Có lẽ vị mắm ruốc, vị ngọt từ xương, từ thịt lại được nấu bằng bàn tay khéo léo của các mẹ, các o, làm cho bún bò Huế ngon lạ kỳ luôn ha. Mang lại hương thơm nồng nàn và khó cưỡng, ăn kèm với các loại rau như xà lách nè, giá đỗ, rau thơm, bắp chuối, thêm chén mắm ớt hoặc ớt sa tế để thực khách có thể ăn kèm tùy thích. Tô bún có vị đậm đà của gia vị, có sự béo ngậy của giò heo, của thịt bò và của vị tươi xanh của rau sống nữa, có sự dẻo dai của bún tươi. Tất cả kết hợp lại cùng nhau tạo ra sự tuyệt vời mà. Thế nào là bún bò Huế ngon và chuẩn vị? Có lẽ mỗi chúng ta đều có quán ruột của riêng mình nha. Mỗi chúng ta đều cho rằng bún bò Huế ở quán ấy là ngon nhất, là chuẩn vị nhất. Mình thì cũng như vậy ha. Ẩm thực thật là phong phú với nhiều cách chế biến và với nhiều sự sáng tạo mà mình cần khám phá ha. Dường như khi đánh giá một món ăn thì nó chứa đựng những trải nghiệm riêng biệt của người thưởng thức, đúng không ạ? Quán bún này giữ được hương vị bún bò Huế đặc trưng của người Huế, và điều đặc biệt ở đây chính là chả cua. Chả cua tươi, sạch là một lựa chọn đặc biệt khi thưởng thức món bún bò Huế tại đây. Chẳng thể có nỗi nhớ nào lớn hơn nỗi nhớ quê hương trong những ngày Tết như thế này nha. Quê hương có cơm quê mẹ nấu nè. Cơm quê nghe thì thật thân thương đối với chúng ta nha. Khi những đợt gió lạnh ùa về, tiết trời trở nên lạnh hơn, những người con xa quê như mình thêm thèm, thêm nhớ những bữa cơm quê với những món ăn dân dã mà ngon lành ha. Chợt nhớ cái nóng hổi của nồi canh chuối nghi ngút khói, chợt nhớ hương thơm của nồi cá kho đậm đà trên bếp lửa, chợt nhớ màu sắc bắt mắt của món gỏi cuộn mà mẹ đã làm nè. Ở quê nhà ấy, ở góc bếp ấy, có hình ảnh người mẹ với tất cả sự ân cần đang nấu những món ăn dân dã của quê nhà, chờ con, chờ cháu trở về ha. Với mình, cơm quê là mỹ vị nhân gian, không có gì ngon bằng cơm quê cả. Về với quê, dẫu có bao nhiêu tuổi thì mình vẫn là cháu, là em nhỏ bé như thuở còn ấu thơ ha. Ở đó có tình thương trân quý luôn dành cho chúng mình nè. Về quê vào những dịp Tết như thế này thì gia đình mình cùng nhau đi thăm, quét dọn mồ mả tổ tiên ha, và đem theo hương đèn, hoa quả để cúng, mời vong linh về ăn Tết với con cháu. Tục thăm viếng mộ tổ tiên như là nét đẹp văn hóa, nhắc nhở con cháu nghĩ đến ông bà, gia tiên mỗi độ xuân về, đúng không ạ? Đó cũng là nét đặc trưng của văn hóa cổ truyền, một tục lệ trong đạo thờ ông bà của dân tộc ta, vốn từ lâu đã trở thành truyền thống, rất hay và cần gìn giữ, đúng không ạ? Về quê, chỉ nghe thôi mà mình đã cảm thấy rất là xúc động, một cảm giác rất là thân thương. Quê hương là nơi ông bà, ba mẹ của chúng mình sinh ra ha. Nơi ấy chúng mình có thật nhiều tình cảm gắn bó. Mỗi góc nhà đều thật là thân thuộc luôn. Những người con, những người cháu khi trở về quê đều được đón tiếp rất là nồng nhiệt. Và chúng mình luôn được mời ăn những món ăn ngon nhất nè. Và chúng mình luôn được ăn những món ăn quen thuộc của quê hương. Thương nơi này thật là nhiều luôn ha. Gia đình vui vẻ bên nhau. Và tạm biệt, rồi chúng mình sẽ quay trở lại quê hương nha. Gia đình của mình đã ghé qua Hải Lăng, Quảng Trị để tìm kiếm bánh ướt Phương Lan, một món ngon nổi tiếng ở đây nha. Nhưng là thật là tiếc luôn, quán thì chưa mở bán. Và nếu có dịp thì bạn hãy ghé nơi này nha. Chỉ cần những hạt gạo, với đôi bàn tay khéo léo, người dân ở đây đã tạo ra được một món ngon rất là nổi tiếng, đó chính là bánh ướt. Và ở Quảng Trị hệ nhắc đến bánh ướt thì người ta không thể không nhắc đến địa danh Phương Lan ha. Và không thể không ghé qua thánh địa La Vang. Đây là một địa danh nổi tiếng của Quảng Trị, nơi thân thuộc của mọi người theo đạo Công giáo tại Việt Nam ha. Đây cũng là nơi lưu dấu những vết tích của lịch sử và là trung tâm hành hương Công giáo lớn nhất cả nước. Thánh địa
địa Đức Mẹ La Vang, nơi tìm về bình yên trong tâm hồn của thật nhiều người nè. Trên đường trở lại Đà Nẵng thì gia đình mình ghé qua một quán cơm niêu để thưởng thức những món ăn dân dã của quê hương tại Huế ha. Nằm giữa lòng thành phố Huế, quán cơm này gây ấn tượng với gia đình của mình với gam màu trắng tinh kết hợp nhấn nhá cùng màu nâu trầm trên các ô cửa sổ, nhìn thật là bắt mắt ha. Một vẻ đẹp nền nã mà lôi cuốn. Dạ, là cái tên được lấy cảm hứng từ chiếc tủ gỗ ngày xưa mà các bà các mẹ thường dùng để đựng đồ ăn thức uống. Không biết ai còn nhớ không ha? Mình thì nhớ lắm luôn, bởi vì hồi xưa nhà mình cũng có một cái như vậy đó. Cái tủ gỗ gắn liền với ký ức tuổi thơ của rất là nhiều người Việt, đúng không ạ? Nó gợi nhắc lại những ký ức của tuổi thơ về những bữa cơm nhà do mẹ nấu. Dù đơn giản chỉ là những món canh chua, cá kho bình dị mộc mạc và dân dã, nhưng lại là thứ nuôi chúng ta khôn lớn đến ngày hôm nay, đúng không ạ? Ở đây có rất nhiều món ăn dân dã từ cá thịt và rau củ quả. Món ăn nào cũng có hương vị mộc mạc, nhưng là những món ăn ngon và có hương vị đậm đà. Cả gia đình của mình ăn quá trời luôn và rất là thích cái hương vị món ăn ở nơi này. Khen ngon ơi là ngon. Đến vùng đất xứ Quảng thì người ta thường nhớ đến món mì Quảng. Sợi mì dẻo, mềm cùng nước dùng đậm đà, kết hợp cùng bánh tráng giòn tan, rau tươi ngon đã tạo nên hương vị khó quên cho món ăn. Chính vì thế nhiều du khách đã tìm đến và thưởng thức món mì Quảng khi khám phá ẩm thực tại Đà Nẵng. Quán ăn này thì ngay từ lúc mình còn nhỏ mình đã rất là mê món mì Quảng được bán ở đây. Vào dịp cuối tuần, khi dành dụm được ít tiền, mình sẽ đi bộ từ nhà đến quán để ăn ngon lành món ăn mà mình đã thèm trong suốt nhiều ngày. Nó là quán ăn lâu năm tại đất Đà Thành ha, nổi tiếng với món mì Quảng mang đậm hương vị truyền thống. Mì Quảng ở đây thì không kèm bánh tráng mà là bánh phồng tôm khá là lạ miệng. Bạn cũng có thể gọi thêm bánh tráng ăn kèm hoặc nem chả nha. Rau ăn kèm mì Quảng thì thật tươi thật ngon, với xà lách nè, cải non, rau húng, rau thơm, rau quế, ngò rí, giá đỗ và bắp chuối nữa, làm nên một tô mì Quảng có vị béo nhưng thanh mát, có vị ngậy mà không gây ngán ha, có vị ngọt mà thanh. Và mì Quảng tất nhiên có thêm thịt gà, thịt bò hay cá lóc và cua ếch rồi. Mỗi loại lại có một hương vị riêng biệt, nhưng chúng đều tôn lên hương vị độc đáo của tô mì ha. Cuối cùng linh hồn của mì Quảng chính là nước lèo. Nước lèo trong tô mì Quảng không ngập nước như những món khác ha, mà chỉ xăm xắp bề mặt thôi. Nước dùng được hầm từ xương lợn, thịt ba chỉ, thịt ức gà, tôm tươi, một chút bột nghệ nè, chút dầu điều, hành tím và tỏi phi. Khi ăn thì hãy để nước dùng thấm vào từng sợi mì lẫn vào lớp rau, món ăn sẽ thêm phần béo ngậy. Và nhớ rắc thêm một đậu phụng nè, thìa tương ớt, bẻ miếng bánh đa giòn tan vào bát và thêm một vài giọt chanh ha. Có ngay một tô mì Quảng tròn vị rồi. Ăn mì Quảng xong thì gia đình mình đi bộ đến góc đường Quang Trung Lê Lợi và ghé vào một quán cà phê mang đậm phong cách địa phương Đà Nẵng nè. Nói thế là bởi đây là quán cà phê lâu đời ở đây. Nó có từ lúc mình còn là em bé nhỏ xíu, và mỗi lần đi học ngang qua góc đường này là ngại ngùng vì có quá nhiều người uống đó mà. Khi lớn hơn một chút xíu thì mình cùng bạn bè vào cuối tuần thường ghé quán để uống những ly cà phê được pha chế thật đậm vị theo phong cách Đà Nẵng, và để được ngồi trò chuyện cùng nhau, để ngắm người đi qua người đi lại trên đường. Có thể gọi Long là quán cà phê cốc vì những chiếc gỗ vuông vắn ha, bé và thấp. Và điều đặc biệt là dù quán thật đông đúc chen chúc nhau, nhưng dường như không một ai trong số đó có cảm giác bực bội hay tỏ vẻ không hài lòng. Ly cà phê ở đây cũng rất là lạ. Ly thủy tinh thì to nhưng chỉ có một chút xíu cà phê bên dưới, còn lại là đá. Nếu ai vội vã hay kiểu không thích uống nhâm nhi thì có khi chỉ cần 2 ngụm là hết một ly cà phê rồi. Nhưng chẳng ai uống kiểu như thế ở quán này. Người ta cứ ngồi với nhau và ly cà phê cứ thế vơi đi một cách chậm rãi nhất có thể. Phải chăng đây chính là nét riêng biệt của quán này? Được về nhà và được về Đà Nẵng, cái cảm giác thật là háo hức và xúc động luôn. Và khi được về nhà ăn Tết, nên niềm vui khi được đoàn tụ sum vầy bên gia đình, cùng nhau và đón chào năm mới,
và cảm giác đó cứ lâng lâng miết thôi. Gia đình mình rất là vui. Du khách khi tới Đà Nẵng thì thường được gợi ý là hãy thử món nem lụi ở đây ha. Và nó được miêu tả là khó có thể cưỡng lại. Nem lụi là một món ăn không quá xa lạ vì đã trở nên phổ biến ở cả ba miền. Nhưng những quán nem lụi tại Đà Nẵng thì được du khách khi đặt chân tới mảnh đất xinh đẹp này nhận xét là thanh nem có hương vị đậm đà nè, nước lèo bùi và béo đặc trưng. Phần nem lụi của quán này thì được làm từ nạc heo xay, sau đó thêm vào bì heo luộc thái mỏng và trộn một ít gia vị cùng bột mì, giúp nem có được độ dẻo hơn ha. Mùi thơm của thịt, hương thơm của các loại gia vị kết hợp cùng nước chấm thơm ngon khiến gia đình mình muốn ăn mãi. Một ít rau sống, chuối chát, khế chua, dưa leo cùng với nem lụi được cuốn lại trong miếng bánh tráng dẻo thơm, chấm với nước chấm tuyệt hảo làm từ đậu nành xay nhuyễn sẽ càng kích thích chiếc bụng đói của gia đình mình. Thêm một món ngon nữa nè. Bún bò Đà Nẵng có nước lèo được nấu theo công thức đặc biệt, ngọt và thơm, là món ăn đặc sản cực hấp dẫn luôn ha. Thu hút đông đảo người khách khi đến Đà Thành. Gốc gác của món bún bò Đà Nẵng có nhiều điểm tương đồng với món bún bò Huế. Và sau khi du nhập vào Đà Nẵng thì đã có những biến tấu thành cách nấu bún bò Đà Nẵng phù hợp với khẩu vị của người địa phương hơn. Khác với bún bò Huế, bún bò Đà Nẵng dùng sợi bún nhỏ, trắng và dài, có thêm nhiều thịt bò tái hoặc bắp bò mềm nha. Nước dùng bún bò Đà Nẵng đậm vị sa tế. Thực khách muốn ăn đậm đà hơn có thể thêm chút mắm ruốc, hành tím, muối ớt. Cảm nhận được hương vị thơm ngon của nước dùng kết hợp hài hòa với sự mềm dai của thịt bò, giò thơm nè, chả bò viên nè. Quán này mình ăn từ lúc còn nhỏ. Bún ở đây có nước dùng đậm đà, hơi cay, sợi bún nhỏ, thịt bò dai và mềm. Ăn kèm với hành lá, hành tím, muối chua ngọt và sa tế rất là ngon. Đặc biệt nước dùng của quán có vị ngọt thanh từ nước hầm xương. Quán bún bò có cả lưỡi và đuôi bò, một điểm riêng biệt của quán nữa nè. No cái bụng bằng một món ăn mặn rồi ha, thì ta qua món ăn ngọt. Nằm giữa trung tâm thành phố thì chè Xuân Trang trở thành một địa điểm quen thuộc của đa số người dân Đà Nẵng, nhất là học sinh, sinh viên và các bạn tuổi teen. Không biết từ bao giờ mà thương hiệu chè Xuân Trang lại được người dân nhắc đến nhiều đến như thế. Và nếu đến du lịch Đà Nẵng thì bạn hỏi quán chè nào ngon nhất thì đa số người dân sẽ chỉ đến quán Lê Duẩn, Hải Châu, Đà Nẵng của chè Xuân Trang ha. Món chè ở đây nổi tiếng bởi vị ngọt thanh và thơm béo, được chế biến theo công thức gia truyền nha. Những người là khách quen của quán như mình đây ha, ăn chè ở đây từ lúc mới mấy tuổi cho đến bây giờ thì ly chè ấy gần như là một miền ký ức đáng nhớ nha. Giờ ăn lại, ngoài vẻ khang trang hơn xưa thì quán cũng không thay đổi gì nhiều, vẫn cái vị béo không ngấy của nước cốt dừa, chè thì không quá ngọt và vừa miệng. Giờ mình dẫn chồng và các con của mình đến đây để cho họ xem những kỷ niệm một thời của mình đó mà. Đón Tết thật vui ở Đà Nẵng và xin hẹn gặp lại nha. Chúc ông bà ngoại năm mới vui vẻ, vạn sự như ơi, tấn tài tấn lòng. Đúng số đầu ra. Ăn chút số đầu ra. Ăn hay thịnh vượng, sống lâu hơn 100 tuổi luôn. Ủa mẹ, cái chết ra đây. Em rơi nghỉ ra nước.